Hello anh đẹp trai, anh câu được con cá to thế. Này em đừng động vào con chêm chép của anh. Ôi trơn quá. Em bị nứng à, anh đã kêu em đừng có sờ vào chêm chép của anh rồi mà. Em xin lỗi anh Móm, em đền tiền cho anh có được không? Anh câu cá vì đam mê thôi không cần tiền. Anh câu cả ngày mới được con chêm chép to vậy đấy. Em có cố ý đâu. Không cố ý, chỉ cố tình thôi hả? Vậy giờ em phải làm sao đây? Em bắt con chêm chép vừa nấy về cho anh. Vậy anh đợi em lát em về lấy nước hàu để bắt con cá kia lên. Em quay lại ngay. Anh Móm mời em cho anh cái lọ này, cho vào mùi đảm bảo lên chém chép. Đây là cái gì vậy? Cái này là nước cốt hậu đó. Yêu cái này không câu được cá thì em tính sao? Nếu như không câu được cá thì đêm này em sẽ là của anh. Thật hả em? Thật chứ? Em bao nhiêu tuổi rồi? Em tròn 18. Ôi 18 tuổi nhiều nước lắm. Có người yêu chưa? Em chưa. Cá ăn rồi kìa anh. Giật đi đồ ngu. Ơi cá to hả? Không phải đấy chứ. Chấp nhận sự thật đi anh trai. Đúng con chém chép vừa nấy luôn. Thôi được rồi em mang hàu về đi.